得知柳琴所在的天皇城有空间虫洞，可萧炎进入地底岩浆世界修炼，体内的陨落星佑老师的成功率。萧炎前往四方阁大会赛场，探会给萧炎的中州之行带来什么样的隐患。Lúc này, ngay khi nghe thấy Tiêu Viêm nhắc đến đấu kỹ, Đường Chấn liền nói, không biết Nham Kiêu tiểu hữu đã nhìn chúng lại nào. Nghe vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng đáp, thiên hỏa tam hủy biến. Dứt lời, phía đối diện Tiêu Viêm, tất cả mọi người, ngay cả tông chủ Đường Chấn cũng giật mình. Rất nhanh, ông liền hỏi lại, Nham Kiêu tiểu hữu, đây là chí bảo của phần Viêm Cốc, ta là cốc chủ cũng không thể tùy tiện, người chọn thứ khác được không? Đường cốc chủ, lần luyện chế đan dược này có trọng yếu hay không? Rất trọng yếu, trong thời gian ngắn nhất định phải luyện chế được. Nếu như có ta và Huyễn đại sư trợ giúp, xác suất thành công là bao nhiêu? 5 thành. Vậy thì ta đảm bảo ta sẽ giúp cốc chủ có thể thành công ngoài ý muốn. Được, nếu như ngươi có thể giúp ta luyện chế đan dược thành công, ta hứa sẽ cho ngươi một cơ hội lấy thiên hỏa tam huyền biến. Một khi đã như vậy, xin cảm ơn Đường cốc chủ. Được rồi, mọi người nghỉ ngơi chút đi, đợi ta chuẩn bị xong dược liệu chúng ta sẽ bắt đầu. Nghe vậy, Xích Hỏa trưởng lão liền dẫn Tiêu Viêm rời đi khỏi đây. Ở lại gian phòng, Đường Linh Nhi liền hỏi phụ thân mình tại sao lại tin tưởng Nham Kiêu như vậy. Đáp lại, Đường Chấn rất nhanh đã nhắc lại với Đường Linh Nhi về những chuyện xưa kia. Hiện tại, tất cả cũng chỉ có thể trông cậy vào lần luyện đan này mà thôi. Nghe vậy, Đường Linh Nhi vẫn vô cùng hậm hực. Hiển nhiên, nàng với cái tên Nham Kiêu chẳng có chút hảo cảm nào. Thời gian qua đi, không lâu sau, rốt cuộc ngày luyện đan cũng bắt đầu. Bây giờ, Tiêu Viêm cùng Huyễn đại sư đã cùng nhau có mặt ở tại một khoảng sân rộng lớn. Đứng giữa không trung, thanh âm Đường Chấn vang lên nói, hai vị chuẩn bị tốt rồi chứ? Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Huyễn đại sư gật nhẹ đầu. Thấy thế, Đường Chấn lại cất lời nói, lần này ta muốn luyện chế hỏa bố đan, đây là phương thuốc, mời hai vị xem qua. Dứt lời, Đường Chấn khẽ vung tay, hai quyển trục liền bay về hai phía. Cầm nó, Tiêu Viêm nhanh chóng dùng lực lượng linh hồn ghi nhớ lại. Sau một hồi, anh ấy mới chậm rãi mở hai mắt rồi lẩm bẩm. Thấy vậy phía xa, Đường Chấn nói, hai vị xem xong rồi chứ? Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Huyễn đại sư gật đầu, còn Đường Chấn, ông lại nói tiếp, ta không phải luyện dược sư, lúc tinh luyện dược liệu hãy để ta làm, đến khi dung hợp phải dựa vào hai vị rồi. Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Huyễn đại sư gật đầu. Xong xuôi, Đường Chấn khẽ vung tay, nhất thời từ trên trời cao xuất hiện một cái dược đỉnh sần sùi khổng lồ, đột nhiên rơi xuống làm kinh khí tung bay tứ tán, khói bụi ngập tràn nơi đây. Thấy vậy, Huyễn đại sư lẩm bẩm nói, Sơn Song đỉnh, bảo vật trong thiên đỉnh bảng, không ngờ nó lại nằm trong tay Đường cốc chủ. Chỉ là vận may thôi, quá khen rồi. Dứt lời, Đường Chấn lập tức lấy ra hàng trăm dược liệu để ra bên ngoài. Làm xong, bàn tay khẽ động, hỏa diệm trên tay bạo phát. Sau đó, thanh âm vang lên nói, nếu như tất cả mọi người đã chuẩn bị tốt, vậy thì bắt đầu đi. Dứt lời, theo bàn tay Đường Chấn khẽ động, 9 con hỏa long cũng liền bay ra. Dược liệu lập tức chảy vào bên trong dược đỉnh. Sau một hồi, ông ta cũng thành công hoàn thành việc tinh luyện dược liệu. Cứ thế, ba người phối hợp luyện chế đan dược vô cùng ăn ý. Thế nhưng, thời gian trôi qua, Cửu Long Lôi Cương Hỏa lại tỏa ra khí tức ngày càng mãnh liệt. Bất chợt, nó xuất hiện dấu hiệu bạo động. Nhất thời, Cửu Long đột nhiên đánh mạnh vào màn chắn năng lượng bao vây dược đỉnh, dường như nó muốn phá không ra bên ngoài. Cũng bởi điều này, màn chắn kia sau một hồi bị tấn công cũng vỡ nát, Huyễn đại sư liền bị chấn bay lùi lại. Tiêu Viêm thì khá hơn một chút, anh ấy vẫn đứng vững. Chứng kiến cảnh tượng vừa xong, Đường Chấn cùng Đường Linh Nhi nhíu mày. Lúc này, Đường Chấn lẩm bẩm nói, chẳng lẽ mệnh của con ta đến đây đã tuyệt sao? Còn Tiêu Viêm, anh ấy lẩm bẩm nói, chẳng lẽ phải chịu thất bại ngay tại thời khắc cuối cùng này sao? Trầm ngâm một lát, Tiêu Viêm sau đó nhìn Đường Chấn nói, Đường cốc chủ, có thể cho ta tiếp tục luyện chế hay không? Nếu như Nham Kiêu tiểu hữu đã nói như vậy thì mời ra tay đi. Nghe thế, Tiêu Viêm gật đầu. Ngay sau đó, anh ấy liền ngồi xuống rồi bắt đầu kết ấn. Nhất thời, màu xanh trên người cũng liền bạo phát. Theo bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, bên trong dược đỉnh, rất nhanh năng lượng đã dần dần ngưng tụ lại thành hình. Thời gian qua đi, không lâu sau, rốt cuộc đan dược cũng xuất hiện. Nhất thời, một luồng năng lượng mạnh mẽ màu đỏ sậm liền phóng lên trời cao. Thế vậy, Huyễn đại sư lắp bắp nói, đan lôi, hắn thật sự thành công, sao có thể? Còn Đường Chấn, ông ta vui sướng nói, Nham Kiêu tiểu hữu, đa tạ đã trợ giúp, đan lôi này cứ để lão phu là được rồi. Đường cốc chủ, đan lôi này giao cho ta đi. Dứt lời, Tiêu Viêm cũng liền mang địa yêu khôi ra bên ngoài, sau đó quát, địa yêu khôi, đi. Dứt lời, theo hiệu lệnh, địa yêu khôi liền lao lên cùng đan lôi giao chiến. Cứ thế, một trận giao phong kịch liệt giữa địa yêu khôi cùng đan lôi diễn ra. Không lâu sau, đan lôi cũng kết thúc. Tiêu Viêm lẩm bẩm nói, xem ra độ khó khăn tiến vào thiên cấp không hề nhỏ, ngày sau phải khắc thu nhiều hơn nữa. Nghĩ vậy, Tiêu Viêm cũng liền thu địa yêu khôi lại. Sau đó quay đầu, Tiêu Viêm cười nói, Đường cốc chủ, thứ kia phiền ngài xử lý rồi. Nham Kiêu tiểu hữu, đa tạ,
phần ân tình này lão phu xin ghi nhớ. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ cười nhẹ. Thế nhưng đột nhiên, Tiêu Viêm thân hình yếu ớt lại bất chợt ngất đi. Đến khi hai mắt lờ mờ tỉnh lại, Tiêu Viêm phát hiện mình đã nằm trên giường. Thấy vậy, Thiên Hỏa tôn giả cười nói: Tiểu gia hỏa, người đã hôn mê 5 ngày rồi. Thiên Hỏa tiền bối, có vẻ như linh hồn của ông đã tốt hơn rồi. Ở trong Thiên Sơn huyết đàm, linh hồn của ta cũng khôi phục không ít. Chẳng lẽ hiện giờ thực lực của ngài đã hồi phục tới đấu tôn rồi? Người cho rằng khôi phục đến đấu tôn là chuyện dễ dàng như vậy sao? Nếu không có thân thể, ta vĩnh viễn cũng không hồi phục được. Thiên Hỏa tiền bối yên tâm, việc luyện chế thân thể ta sẽ mau chóng thực hiện. Chỉ cần ngươi có thể cho ta một thân thể là được, còn thế nào cũng không sao. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, khẽ vươn vai một cái, anh ấy cũng liền đi ra bên ngoài. Vừa đi ra, Đường Hỏa Nhi đã đi về phía anh ấy. Trong khoảng một chút, sau đó nữ nhân kia liền dẫn Tiêu Viêm đi tới đại điện. Không lâu sau, ở trong đại điện rộng lớn đã xuất hiện rất nhiều người. Vừa đi tới, Tiêu Viêm đã liền hướng quyền về phía trước nói: Nham Kiêu bái kiến Đường cốc chủ. Ngươi chính là Nham Kiêu sao? Ta là Tam trưởng lão, việc ngươi vừa làm thật cảm ơn ngươi, thế nhưng Thiên Hỏa Tam Huyền Biến không thể truyền ra ngoài. Đại trưởng lão, ngài làm như vậy là muốn ta thất tín sao? Cốc chủ, theo ta thấy, vị Nham Kiêu này còn chưa để lộ dung mạo thật, cốc chủ định cứ như vậy mà giao vật kia ra sao? Nhị trưởng lão thật là xem trọng, nếu như ngài không thích, vậy thì ta bỏ ra là được. Dứt lời, Tiêu Viêm liền cởi mặt nạ ra để lộ dung mạo thật sự của mình. Thấy thế, tên kia chỉ thẳng tay vào anh ấy quát: Ngươi không phải là Nham Kiêu mà chính là Tiêu Viêm đúng không? Tại hạ đúng là Tiêu Viêm, chuyện này có vấn đề gì sao? Sao hả? Ngươi có hứng thú với đấu kỹ của người khác đến vậy cơ à? Ta có hứng thú với đấu kỹ của người khác hay không, không phải chuyện nhị trưởng lão có thể quản. Tiêu Viêm, ngươi nghĩ nơi này là Phong Lôi Các hay sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm quyết không nhân nhượng, anh ấy cùng đám trưởng lão của Phần Viêm Cốc xảy ra một cuộc đấu khẩu hết sức quyết liệt. Cuối cùng, tên kia đề nghị nếu như Tiêu Viêm có thể chống đỡ được 10 chiêu của hắn, vậy thì họ sẽ để anh ấy lấy Thiên Hỏa Tam Huyền Biến. Cơ hội đã đến, Tiêu Viêm cũng lập tức đồng ý với đám người kia. Sau đó, tất cả mọi người liền cùng nhau ra bên ngoài. Rất nhanh, ở giữa sân đấu chính là thân ảnh của Tiêu Viêm và Ngô Thần. Sau vài lời võ mồm, Ngô Thần thân ảnh lão ta đột nhiên lóe lên. Ngay sau đó, lão ta liền lao về phía Tiêu Viêm mà đánh. Tích tắc sau, lão ta đã xuất hiện sau lưng Tiêu Viêm, thủ trảo cũng liền đánh tới. Thấy thế, Tiêu Viêm liền dùng trọng xích đón đỡ. Cứ như vậy, hai người giao chiến hết sức quyết liệt. Tiêu Viêm cùng lão ta đã trải qua 5 chiêu. Tuy nhiên sau đó, lão gia hỏa kia rất nhanh đã dồn dập đánh về phía Tiêu Viêm, thậm chí trong một đòn va chạm, lão ta còn chấn bay anh ấy ra xa. Trong lúc Tiêu Viêm còn chưa kịp hồi phục thì lão gia hỏa kia đã lại một lần nữa lao tới. Thấy vậy, bàn tay khẽ động, Tiêu Viêm liền xuất hiện ra một cái màn chắn. Thế nhưng, lão gia hỏa kia đã liền lao tới một đấm phá tan màn chắn mà Tiêu Viêm tạo thành. Sau đó, lão ta liên tiếp tung quyền nện mạnh vào cơ thể của Tiêu Viêm, khiến anh ấy phải chịu đau đớn. Giờ khắc này, Tiêu Viêm thân thể như muốn tan vỡ. Tuy vậy, tên kia vẫn tiếp tục tung quyền, quả núi phía sau Tiêu Viêm lại bất chợt nổ tung, một màu cam nóng cháy cũng liền tỏa ra nơi này. Ngay sau đó, lão ta lao về phía Tiêu Viêm lại tiếp tục nện vào người anh ấy, khiến Tiêu Viêm bắn xuống mặt đất. Đến đây, lão liền một tay bóp lấy cổ Tiêu Viêm quát: Nhận thua đi, lão phu nếu muốn lấy mạng ngươi thì ngươi đã sớm mất mạng từ lâu rồi. Nghe vậy, Tiêu Viêm trên tay lão đột nhiên nhếch miệng rồi nói: 9 chiêu. Dứt lời, Tiêu Viêm bất ngờ hóa thành hư ảnh và tiêu tan trong không trung. Đến khi lão ta phát hiện và quay đầu lại thì ở phía sau, Tiêu Viêm trên tay đang ngưng tụ năng lượng kinh người đã hiện ra. Không lâu sau, theo bàn tay Tiêu Viêm ngưng tụ lực lượng, một đóa hỏa liên 3 màu lộng lẫy, thêm vào đó một loại thú hỏa cũng từ từ hiện ra. Phía xa, Đường Chấn nhìn thấy hỏa liên dung hợp từ dị hỏa thì kinh hãi, còn Ngô Thần cảm nhận nguy hiểm, thân thể lão ta liền bay lên, một đòn ngưng tụ toàn bộ lực lượng cũng bành trướng giữa không trung. Rất nhanh, một quả cầu mang theo năng lượng khủng bố từ trên người Ngô Thần cũng liền đánh thẳng về phía dưới. Thấy vậy, đóa hỏa liên trong tay Tiêu Viêm cũng bay ra, trong khoảnh khắc va chạm, một cỗ năng lượng khổng lồ đột nhiên sinh ra. Sau đó, một luồng ánh sáng kinh khủng khiếp lóe lên, làm mọi người mặt biến sắc. Thấy vậy, Đường Chấn thân thể khẽ động. Ngay lập tức, ông liền xé rách không gian và ném hỏa liên vào bên trong. Làm xong, ông thở dài rồi lạnh lùng nhìn về phía dưới nói: 10 hồi đã qua, Ngô Thần, ngươi thua, theo ước định, Thiên Hỏa Tam Huyền Biến sẽ đưa cho Tiêu Viêm. Nghe vậy, Ngô Thần sắc mặt cực kỳ khó coi, thế nhưng hắn cũng không thể làm gì. Còn Tiêu Viêm, anh ấy mỉm cười nói: đa tạ Đường cốc chủ. Đến đây thì hết tập 107 phần 5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.